Đây là chàng trai lợi hại nhất tôi từng gặp. Đặt phần cuối của một cây gậy gỗ vào một rãnh tròn. Nhấn nhẹ nhàng, sau đó dùng cả hai tay nhanh chóng chà gậy gỗ. Ma sát này sẽ tạo ra vụn gỗ màu đen và làm cho nhiệt độ rãnh tăng lên, cuối cùng sẽ tạo ra khói.